Ê, đã nói bao nhiêu lần rồi, đi chơi thì lo canh giờ về đi. Ê đi lẹ đi, đường tối quá à. Dạo này tôi nghe nói khu này hay xuất hiện biến thái lắm đó. Ui ghê quá, thôi đừng có nói nữa. Thôi nhanh nhanh đi về đi. Nè, con nhỏ kia, mày là gì? Thả nó ra. Bộ phim Madame An. Chào Madame. Madam. Tình hình sao rồi? Dạ. Hắn không có bất kỳ một giấy tờ tùy thân nào hết. Chỉ có cái bóp này và ít tiền mặt bên trong. Bước đầu, hắn tự khai hắn tên là Trần Văn Lương, nhưng cái miệng lúc nào cũng nói mình bị bệnh và đòi gặp luật sư. Em đã liên hệ và chụp hình lên phòng hội bộ. Chắc lát nữa sẽ có kết quả trong vòng sáng nay. Tốt nhất ông đừng có mà ngoan cố nữa. Mà chưa thấy quan tài chưa đổ lại mà. Madam. Sếp à, tôi đã nói là tôi có bệnh. Lúc đó làm gì tôi cũng không nhớ nữa. Cho nên tôi thất nghiệp cả năm nay rồi. Phô dâm là một dạng biến thái tình dục. Kẻ phô dâm thường chọn nơi tối tăm để khoe hàng và thường đạt khoái cảm khi đối phương sợ hãi, phản ứng mạnh hoặc xấu hổ bỏ chạy. Xét về cử chỉ và hành vi, hành vi phô dâm và chấn động kinh thị thái dương không khác nhau là mấy. Tuy nhiên, đối với hiện tượng cơn vắng ý thức thùy thái dương, bệnh nhân gần như hành động trong vô thức và hoàn toàn không nhớ những gì mình đã gây ra. Đúng là như vậy đó. Sếp à, sếp nghe vậy Madame đây phân tích rồi đó. Tôi là bị bệnh động kinh. Tôi là không cố ý. Tôi vô tội mà sếp. Mày biết, ông mà vô tội à? Người có hành vi phô bày cơ thể do tâm thần vận động thường sẽ kéo dài trong vài phút và hoàn toàn trong trạng thái vô thức. Còn hành vi phô dâm là có ý thức và mục đích rõ ràng. Đây là camera ghi lại vào ngày 14 tháng 4, tức là cách đây 1 tháng. Cho thấy ông đã đứng trước cổng trường đại học em, theo dõi hơn 30 phút trước khi đi theo 2 nữ sinh. Còn đây là vào ngày 20 tháng 4, cho thấy ông đã chủ động bắt taxi sau khi hành sự để rời khỏi hiện trường. Cả hai lần này đều cho thấy hành động của ông hoàn toàn có ý thức và diễn ra trong thời gian khá dài, nên đây chắc chắn không phải là hành động vô thức. Madame à, Ông chọn nơi hành sự khá xa nơi mình làm việc và nơi ở. Có phải là bởi vì ông sợ vợ ông, con gái ông cũng như đồng nghiệp biết không? Ông không cần tiếp tục gian dối. Chúng tôi đã điều tra được nơi ở và nơi làm việc của ông rồi. Hành vi phô dâm có thể phạt án tối đa 2 năm tù. Tuy nhiên, càng trì hoãn thời gian, ông sẽ phải chịu thêm tội cản trở thi hành công vụ. Nếu ông vẫn tiếp tục không chịu khai nhận, chúng tôi đành phải liên hệ với người nhà của ông, thậm chí liên lạc hàng xóm của ông và liên hệ cả nơi ông công tác. Ben, một lát cậu và Triết lo vụ này đi. Yes, madam. Tôi á sẽ tới tận nhà của ông. Để coi lúc này ông ăn nói với họ như thế nào đây. Đừng mà sếp, đừng có đến nhà tôi có được không? Làm vậy á, xấu hổ lắm. Xấu hổ à? Vậy lúc ông phô dâm ông có xấu hổ không? Tốt nhất bây giờ ông nên gọi điện thoại cho vợ của ông tới đây tiến hành hợp tác điều tra đi. Sếp, có thể nào không gọi điện thoại được không?
ba vợ tôi là giám đốc công ty. Vợ tôi mà biết chuyện á, cổ nhất định sẽ đòi ly hôn. Cái gã này tưởng đây là cái chợ tôm cá để co kèo trả giá chắc. Nếu mà hai vợ chồng ly dị nhau á, ba vợ tôi sẽ đuổi việc tôi. Tôi không có giữ được việc. Mà con gái tôi năm nay chỉ mới học cấp 2 thôi à. Mà đàm với sếp không thể nào nhìn gia đình tôi tan vỡ chứ. Con gái tôi á sẽ rất là tội nghiệp. Nhưng nữ sinh kia thì lớn hơn con gái ông vài tuổi. Lúc ông hành động xấu như vậy, không nghĩ tới con gái của mình. Nhưng mà lúc đó họ chỉ bị hoảng sợ thôi, không có gây hậu quả gì nghiêm trọng hết á. Có thể nào cho tôi cơ hội sửa sai được không? Cách đây 2 năm, có một vụ nữ sinh bị kẻ phô dâm làm cho hoảng sợ, dẫn tới mất tay lái, thương tật vĩnh viễn 25%. Cứ tưởng tượng con gái của ông cũng sẽ bị kẻ phô dâm quấy rối như vậy, ông cảm thấy thế nào? Madam ơi, madam ơi, madam ơi. Dạ madam, đã có kết quả báo cáo từ phòng hộ bộ. Quả thật, ông ta có một người vợ và một đứa con gái sinh sống ở quận 17. Rõ ràng là nơi đó rất cách xa đại học em. Đúng như lời madam nói, ông ta chọn hành xử ở một nơi rất xa nơi ở vì sợ bị người quen phát hiện. Sao madam lại biết ổng không thất nghiệp? Khi ở phòng thẩm vấn, tôi đã quan sát thấy đôi giày ông ta đang mang là thương hiệu EU, được chế tác từ các nghệ nhân địa phương và vật liệu hoàn toàn làm từ tự nhiên. Giá thành mỗi đôi giày như vậy không dưới 20 triệu. Và đôi giày ông ta mang còn rất là mới. Một người mà không có đi làm cả năm mà sao dám mạnh tay chi tiền mua đôi giày mắc dữ trời. Cho nên mới nói ông ta hoàn toàn không bị thất nghiệp, mà còn có một công việc, vị trí cực cao và thu nhập ổn định. Chỉ có một đôi giày thôi mà có thể nói lên nhiều điều như vậy. Mà madam, sao madam biết được là ông ta có người vợ và một đứa con gái vậy? Khi Ben thẩm vấn ông ta liên tục nói dối nên có hành vi vô thức đưa ngón tay lên gãi mũi. Lúc đó làm gì tôi cũng không nhớ nữa. Chính bởi vì tôi có nhìn thấy ngón áp út của ông ta có vùng da sáng màu hơn bình thường. Bởi vì ông ta thường xuyên đeo nhẫn cưới, chứng tỏ ông ta đã có gia đình. Chỉ khi nào hành sự, ông ta mới tháo ra giấu đi mà thôi. Đúng vậy. Ông ta không đem giấy tờ tùy thân, nhưng vẫn mang ví bên người. Ngoài việc giữ tiền để đi taxi, mọi người nhìn xem còn nghĩ gì được nữa không? Cái bóp này đã sờn cũ quá rồi, lại còn dễ bậy lên nữa. Điều này chứng tỏ là em chịu thua mình. Làm thấy ghê. Nè, nhìn tôi phân tích nè. Có hình vẽ nè, có bông nè. À, madam gợi ý luôn. Gợi ý chút nữa, nét vẽ trên đó là nét vẽ trẻ con, nhưng vẫn còn nhìn thấy đây là bức vẽ gia đình, gồm một bé gái mặc váy cùng ba và mẹ. Giờ madam nói em mới để ý nha. Ổng nhiều tiền mà sao không mua cái bóp mới đi. Chứ cái bóp gì mà vừa bẩn, vừa xấu, vừa cũ nữa. Ông này thuộc dạng mà dầu mà keo nè. Không phải, ý của tôi nói là ông ta có con gái và bức vẽ này do con gái ông ta vẽ nên. Cho nên dù chiếc ví đã cũ thì vẫn giữ lại, bởi vì muốn giữ bức vẽ làm kỷ niệm. À, còn một vấn đề nữa. Madam, sao madam lại biết nhà của ông ấy lại cách xa nơi gây án? Đúng vậy, em cũng thắc mắc. Do lúc đó chưa hề có kết quả từ phòng hộ bộ. Trong ví của ông ta còn giữ là một biên lai taxi. Đó là vào ngày ông ta gây án hôm qua. Mọi người có nhìn thấy quãng đường khá là xa, trên 20 km, chứng tỏ nơi làm việc hoặc nhà ông ta khá xa trường đại học vì sợ bị phát hiện. Lúc đầu á, em cứ nghĩ madam có sức mạnh siêu nhiên vậy á. Nhìn người mà đoán suy nghĩ nên mấy cái này madam biết. Đơn giản dữ trời. Chắc tại em ngu á. Vậy mới là madam đó.
Chỉ với vài câu nói, tôi đã làm ta kinh ngạc, chứng tỏ phán đoán của tôi hoàn toàn chính xác. Trời ơi, ai mà cưới madam chắc xui lắm á. Mới đi ngoại tình là bị phát hiện liền luôn. Thật vô nghĩa. Biết trước có kết quả như vậy, tội gì phải phí hết tâm sức bày mưu tính kế mà. Lần nào em nghe madam phân tích, nó cũng thật là vi diệu. Đã có vợ con, công việc lại tốt như vậy, vậy mà đi làm những cái trò biến thái này, thiệt là đáng sợ. Madam còn đáng sợ hơn nhiều. Tới cuối cùng cũng chỉ là tay trắng. Thôi, mặc dù phô dâm là hành vi biến thái, nhưng độ tuổi phát bệnh thường là từ 15 tới 30 tuổi. Còn người đàn ông này chỉ mới gây án trong tầm khoảng 1 tháng đổ lại đây, và tuổi ông ta là 40. Chứng tỏ là gần đây ông ta mới có một biến cố gì rất lớn từ phía gia đình. Ồ, vậy tính ra tuổi bà cũng đâu có hợp lắm đâu. Thôi được rồi, cả hai tranh thủ làm báo cáo và kết án đi. Yes madam. Giết vô. Ê, đi đâu vậy? Đi. Hướng đó là cửa toilet trong phòng madam đó. Ồ. Lộn chứ làm ghê à? Lộn gì lộn? Tối gì lộn? À, bà khó bà già nên là bà ế à. Ê, gì vậy? Vô duyên vừa nha, ông càng ngày càng vô duyên rồi đó. À, tôi vô duyên từ nhỏ tôi có vợ ông con đúng không? Là bạn còn cái này nó thấy bà. Madam, có một cô bé nói mình là người thân của Madam từ xa tới tìm. Đừng có gọi tôi là chị hai, tôi biết cô sao. Em có hình của chị nè. Cô theo dõi tôi hả? Đâu có. Cái này á là ba đưa cho em, xong rồi ba còn chỉ cho em địa chỉ để tới chỗ chị làm nè. Nếu muốn phá án thì tới cục cảnh sát, sau đó nộp đơn và làm theo trình tự, sẽ có người hướng dẫn cho cô. Đâu có. Em đâu có nhu cầu phá án gì, em chỉ có nhu cầu tìm chị thôi à. Nè, chị đọc cái này đi là chị rõ liền à. Để lá thư xuống. Wow. Không có bột gì hết, chỉ có mùi mồ hôi thôi. Nặng 4,5 gram, chỉ là lá thư bình thường. Chứ chị đang nghĩ gì á? Không phải bom. Trời đất ơi. Con gái của ba, con vẫn khỏe chứ? Dạo này công việc con vẫn tốt không? Ba biết chắc chắn là tốt mà, vì con là con gái của ba, giỏi lắm. Đây là My Ngân, con gái của ba và dì, em gái của con đó. Ba có chút việc bận nên con hay ba chăm sóc em đó nha, thương con. Rồi, mày xong rồi. Chị hai. Nín. Đi, xem như tôi chưa gặp mặt cô. Chị đừng có vậy mà. Ai là chị của cô? Chị đọc thư rồi mà. Hai tụi mình là chị em cùng cha khác mẹ đó. Thứ nhất, tôi và ông ta có thể cùng dòng máu, nhưng không có nghĩa là tôi công nhận ông ta là cha. Thứ hai, trong suốt cuộc đời của tôi từ đó tới giờ chưa từng biết tới sự tồn tại của cô, cho nên đừng có tự dưng nhảy ra rồi xưng em gọi chị như vậy. Thứ ba, nói về mặt pháp lý cũng như tình lý, tôi không có trách nhiệm hay nghĩa vụ gì để cưu mang con gái riêng của ông ta cả. Chưa kể sao chị? Cô chắc gì là con ruột của ông ta? Chị có thể đi xét nghiệm ADN mà. Chuyện đó thì liên quan gì tới tôi?
Ôi ôi ôi, chút đi karaoke không? Đi karaoke hả? Hát cái gì mà hứa thật nhiều, hứa cũng thật nhiều. Thôi, lát. Cô An đâu rồi? Sao tôi không thấy cổ trong phòng làm việc vậy? 50.000 like sẽ có tập 2. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh cho An nha. Ma đập truy tìm dấu vết, ma đập đến điều tra, ma đập mắt nhìn thấu hết, chứng có